Holy cow! We need to go. I can hear a crunching noise. Holy cow! Holy cow! Isn't that something? That was quite a spectacular explosion. The rev count had to be like... Now hopefully it didn't take out the tach. Chances are it did, slowly bringing the revs down. Oh my god! That was a new tire, now it's a scarf. Oh yeah? The plywood is gonzo. And it knocked out the gauge. 0? Maybe it's on the camera? Oh, is it working? Of course. Can you hook it up for me? What do we got? We've got bits of tire tube left. Look at how chewed up it is. How many layers is that, 10? I can probably even count them. Does the metal cord count? I don't even remember. 1, 2, 3, 4, 5, 6. It ends at 6. So the tire fell apart. We're done. Where does that leave us then? Well, we tend to lose wheels at 5,300, 5,200, 5,400 or thereabouts. This time we had a tire tube, so it had to have been a bigger number. It can handle more speed with a tire tube. Simple as that. And remember how last time the tire with a tube inside wouldn't implode or lose air, but instead go boom? What does that tell us? That this time the rev count was much higher. 3,000? 3,500? 4,500? 8,000? 8,300? 8,400? 8,600? 8,900, 9,200, 9,500, 9,800, 10,000, 10,000... What? How much? 10,437. Yeah! I'm a bit dazed. 10,437 revolutions. There we are. 1,332. 1,332 Ks. So we did a sonic boom and blew past the sound barrier. 1,332 kilometers an hour. Wouldn't it be sick to do that in a car? Despite how hard this was, fellows, with how many times we've redesigned this machine, we're always losing cameras due to vibration. Not to... Nhẹ nha anh em.
bị rè rè với nó xào rồi. Kêu lớn lắm. Làm ra khắc phục cái lỗi này luôn. Kêu lít kít vậy. Đây chứ hấp việc sau khi mình làm phun nồi với thợ lọc gió. Nồi mình làm phi bánh bi, bẻ độ, vớt ra vài ha. Tại vì cô rò nó mượt có mất rồi, còn gì nó lên tới đây rồi. Làm chuông, bố, thay lọc gió được chơi, lúc lượng gió nó nhiều hơn. Cái gì này nó không đủ gió nha. Cái xe nó mạnh nó bốc hơn đó. Rồi mình làm H300 này, H Việt nè. Rồi cái H Việt đây mình làm nồi với lại khô. Lên tới đây mở tua lên 6 luôn, hết đồng hồ luôn. Mấy xe này zin còn 130 mấy 140 đổ lại. Với lại khắc phục cái lỗi rung ra đầu kêu cọc với lì nồi luôn. Đây để mình lắp vô mình test thử cho mình coi không. Test cái thanh việc trước khi làm nồi vô với lại lọc gió. Nhẹ nha anh em. Hết rồi. Ok. Xe nồi vô lọc gió thôi nha. Nhẹ. Im bách rung qua đầu. Xe hai cổ cạnh. Lại cái miếng chè cái nước. Rồi anh em xem biết nha. Tiếp tục ngày hội SH 150, SH 300, radio đời mới đời cũ, cái center mình có làm đầy đủ hết nha anh em. SH Việt cái xe dọn luôn. Đây, những ngày chống dịch ở nhà tranh thủ xong xe cho anh em nha, làm đầy đủ. Cái này là ai học SH luôn, SH không 1 2 3 4 300 4 SH gì.
xe nó bị rung ra đầu hả? Rồi nó rung đầu lại kêu Nó xào xào không? xào ở chạy cho 40 gì đó. Nó rung rồi. Test nồi diên trước khi làm cho em coi. Em thấy nó kêu nó xào hú rồi không? Ghê vậy. Nhiên nó lên tới đây được cái 110 mấy đó làm nồi nó mở tua khắc phục cái lỗi rung ra đầu lì nồi hết rung luôn. Bán người ta hết. Bán này nó như 6 mấy triệu không đâu. Nó lấy 64 mấy thì 65 rồi. Chiếc AV 150 cây làm full nồi mở tua có thay lọc gió luôn. Thì, xe này mình phay gánh bi nè, bẻ độ vớt theo bài nha. Để cho vậy cô gò nó mở tua lên đây luôn, còn zin nó tới đây nãy có 110 mấy thay lọc gió được chơi nè, làm bố so tua làm hết luôn nha, chống rung đầu, chống kêu hết, kêu cạch luôn. Cái zin thì chạy thời gian nó bụi nó đóng rồi thì nó không ngon nữa, mình thay luôn tại cho nó bốc hơn, nhẹ hơn, ít sâu xăng. Để mình ráp vô mình test cho anh em coi nha. Đây 2 chiếc bô xăng lửa, 1 chiếc số 2 ô liền đặc biệt rồi. Đây là số 2 zin Rambo đây này làm tới lắm nha anh em. Đó, Rambo luôn. Thành đô ba xe mình nha. Đây kẻ thấp số 9 đời giò Lấy ra về cho 50 là sẽ thi làm nồi với thay lọc gió nó đúng là chạy luôn qua đầu luôn. Mình test mở tua coi. Nó hết rung đầu hết xạo luôn. Đúng rồi, nó đúng không? Giờ hết rồi. 50 khi làm nồi với lọc gió không nha. tới lắm nha anh em. Thành ra là em không biết sao không nha. Xe nó đi vô mấy bạn nha anh em.
trong Vario quá sắc Việt, ngon ngọt. Vario này mới sắc Ý bơi cho 50 rồi, làm đầy đủ hết nha anh em. 300 làm máy sắp xong rồi. Đây, cục máy 300 máy ẹt này, ngày hội Honda không, Honda không, có một chiếc da. Đây, buổi chiều mưa sắc Ý Vario các đời luôn. Vario 62 SH Ý Kim xe.